Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài, các tuyến quốc lộ, các khu dân cư ở một số xã miền núi phía Tây tỉnh này cũng đã xuất hiện các điểm sạt lở chia cắt. Khu vực đèo Măng Rơi, nối xã Con Đào với xã Tu Mơ Rông liên tục xảy ra sạt lở. Hàng nghìn mét khối đất đá sạt trượt từ phía Teo Luy Dương gây ách tắc giao thông cục bộ. Lực lượng chức năng phải mất nhiều ngày mới có thể thông tuyến. Song nguy cơ tiếp tục xảy ra sạt lở vẫn rất cao. Trên quốc lộ 24, 40B cũng xuất hiện hàng loạt điểm sạt lở Ta Luy Dương, Ta Luy Âm. Đáng lo ngại, tại các vùng đèo Lò So, xã Đắc Bô Lô, đèo Vi Ô Lắc, Măng Đen, đất đá liên tục sạt xuống mặt đường, gây nguy hiểm cho người dân và các phương tiện. Cảnh sát giao thông là thường xuyên bố trí lực lượng túc trực trên các tuyến để mà cảnh báo người và phương tiện không qua những cái đoạn sạt lở, đồng thời là kiến nghị các ngành chức năng để mà khắc phục kịp thời những cái điểm sạt lở để đảm bảo lưu thông cái tuyến đường huyết mạch giữa Đông và Tây Quảng Ngãi để đảm bảo an toàn.